bà mẹ chồng đang vo lúa mì. Làm được một lúc liền than mệt, bà đứng ngoài sân gọi người ra giúp, nhưng gọi mãi không ai đáp. Bà mẹ chồng bắt đầu cầu nhau. Bà nói, lúc ăn thì ai cũng có mặt, đến lúc làm thì lại biến đâu mất, chẳng lẽ chỉ biết ăn thôi sao? Xô ra nghe những lời khó nghe đó, cảm giác như bà đang nói mình. Cô bế cặp song sinh đứng ở cửa, rồi nói với bà mẹ chồng, cô đang trông song sinh nên không có thời gian. Nếu bà còn tiếp tục nói khó nghe, cô sẽ đặt song sinh xuống đất và không trông nữa. Bà mẹ chồng nói mọi người đều bận nghĩ cách đối phó với bà, bảo làm việc thì chỉ biết tìm cớ thoái thác. Bà bảo Xô ra dỗ song sinh ngủ xong thì ra giúp việc. Xô ra không thèm đáp, bế song sinh quay vào trong. Ông bố chồng chống gậy đi tới. Ông hỏi bà mẹ chồng, sao chỉ có mình bà làm việc mà không gọi ai giúp? Bà mẹ chồng nói, bà đã gọi nãy giờ, nhưng không ai ra giúp. Giờ ông tới rồi, thì giúp bà. Mang lúa mì đã rửa đi phơi. Ông bố chồng nói, chân ông còn đau, bắt ông làm là hại ông. Rồi ông gọi Xô ra, bảo Xô ra giúp. Xô ra thật sự đi ra. Chẳng biết cô thương bà mẹ chồng hay sợ ông bố chồng nổi giận, nhưng cuối cùng cô vẫn ra. Cô mang lúa ra chỗ có nắng để đem phơi. Đang phơi thì trong nhà vang lên tiếng song sinh khóc. Xô ra nói với bà mẹ chồng, bảo bà nghe đi, xem song sinh có phải đang khóc không. Nói rằng song sinh không thể thiếu người trông, cô làm xong chỗ lúa này sẽ không làm nữa. Xô ra trải lúa ra, rồi đưa đồ đựng cho bà mẹ chồng, nói rằng mình không quay lại giúp nữa. Ông bố chồng từ nhà vệ sinh đi ra, ông gọi Xô ra lại, nói cô không giúp thì ai giúp. Xô ra nói, phải trông song sinh, ông rảnh thì giúp đi, đừng bắt cô bỏ con. Ông bố chồng nói, chân ông có thương tích, bắt ông làm là mong ông không lành. Còn nói Xô ra cố tình đối đầu với ông. Hôm nay, ai cũng có thể không làm, chỉ riêng Xô ra là không được. Ông bố chồng đuổi theo vào phòng khách, thúc Xô ra ngoài làm việc. Ông bố chồng vốn rất cố chấp, gia đình hay mâu thuẫn, cũng vì tính ông. Ông bảo Xô ra đặt song sinh xuống, đi ra giúp bà mẹ chồng làm việc. Xô ra nói, song sinh chưa bú sữa, đợi cho bú xong sẽ ra. Ông bố chồng nói không được, bắt buộc Xô ra phải đi ngay. Xô ra đặt song sinh xuống, rồi lấy sữa đã pha sẵn, đưa cho ông bố chồng trông. Ông nói, mình không biết trông trẻ, bảo đặt bình xuống cho tự bú, rồi cầm gậy đuổi Xô ra, bắt cô ra sân giúp việc. Song sinh còn quá nhỏ, tự cầm bình cũng không nổi, huống chỉ tự bú. Rõ ràng là chúng đang đói. Chúng cố với lấy bình sữa, nhưng mãi không nhấc lên được. Ông bố chồng cũng không quay lại trông, tiếp tục ra sân làm việc. Xô ra chỉ đạo ông, bảo mang lúa ra phơi. Xô ra đá nhẹ vào đống lúa, nói lúa nặng quá, một mình cô không mang nổi, bắt buộc phải có người giúp. Ông bố chồng nói, không ai giúp đâu, bảo Xô ra tự làm. Một mình mà làm, Xô ra đành tự mình làm. Mang lúa đã rửa sạch, ra chỗ có nắng để phơi. Xong việc, Xô ra chạy vào nhà trông song sinh. Ông bố chồng ra xem đống lúa, rồi giúp trải lúa ra. Vừa làm vừa cầu nhau, miệng không ngừng lẩm bẩm, bảo Xô ra làm việc không ra gì. Phơi lúa xong là mặc kệ, còn bắt ông phải làm lại. Phơi lúa xong, ông vào phòng khách tìm Xô ra, chỉ xuống đất bắt cô nhìn, hỏi phòng khách mà như chuồng heo sao, tại sao lúc nào cũng bừa bộn. Bắt Xô ra dọn ngay. Xô ra nói, nhà có con nhỏ thì khó tránh lộn xộn, bây giờ cô không dọn được, nếu ông thấy bực thì ra ngoài đi dạo, đợi song sinh ngủ rồi cô sẽ dọn. Ông bố chồng nói, đây là nhà của ông, tại sao ông phải đi? Ông không đi đâu cả. Nói rồi ngồi phịch xuống đất, đẩy bộ ấm trà ra trước mặt, bắt Xô ra đi đun nước pha trà. Xô ra nói mình đã nói rõ, bây giờ không có thời gian, bảo ông đừng cố tình gây sự, muốn uống trà thì tự đi đun. Xô ra bị ép quá, lại nhắc tới chuyện ly hôn với Abu và tranh quyền nuôi song sinh. Ông bố chồng giả vờ đồng ý, rồi giật đứa bé khỏi tay Xô ra, đưa cho con trai lớn bế. Sau đó cùng bà mẹ chồng ép Xô ra. Ông nói đồng ý chuyện ly hôn, nhưng không cho đụng tới song sinh. Song sinh là cháu ông, không ai được tranh. Xô ra nói ở đây có quy định, trẻ đang bú phải do mẹ nuôi, điều này không thay đổi được. Ông bố chồng tức giận nói, Xô ra dám lấy quy định ép ông, dù thế nào ông cũng tranh con. Nói xong bà gọi ông bố chồng, cùng ép Xô ra đi thu lúa. Xô ra nói trời còn sớm, chưa cần thu lúa gấp. Ông bố chồng nói, trong nhà này ông quyết định, làm con dâu nhà họ, điều quan trọng nhất là phải nghe lời.
Ông bố chồng lại trở mặt, vừa được Soja thu xong lúa, ông liền đuổi cô đi, nói không cần hỏi Abu nữa. Ông quyết định cho họ ly hôn ngay. Từ nay về sau, cấm Soja bước vào nhà này. Soja nói, ông nghĩ vậy thì được thôi. Yêu cầu giao lại song sinh, nếu không cô sẽ kiện ra tòa. Tranh quyền nuôi song sinh. Vừa nhắc tới song sinh, ông bố chồng liền xìu xuống, không còn hung hăng nữa, không đuổi Soja nữa, bắt đầu mặc cả, giữ lại con trai, còn con gái cho đi. Soja không đồng ý, cô nói thẳng. Con trai lớn ngăn bà mẹ chồng, nhưng bà còn đá thêm, cố ý nói đang bắt nạt Soja. Con trai lớn nói, nếu đánh bị thương, thì ai chăm sóc họ? Anh khuyên hai người hạ hỏa, rồi bảo Soja vào nghỉ. Ông bố chồng không cho vào nhà, nói hôm nay phải đuổi cô đi, giải quyết cho xong. Con trai lớn nói đã nghĩ ra cách, vừa giữ được song sinh, vừa có người chăm sóc họ. Chuyện này không để Soja biết, bảo cô vào nhà nghỉ trước, rồi sẽ nói riêng. Con trai lớn tiễn Soja đi, rồi quay lại nói chuyện. Anh hỏi ông bố chồng, có phải không nỡ xa cháu trai, nhưng lại muốn đuổi Soja đi? Ông thừa nhận, vì cháu trai mà đuổi vợ cả, nhất quyết giữ đứa bé. Nhưng Soja muốn ly hôn, lại muốn mang con đi. Về lý thì con phải theo mẹ, vì đang bú, không thể tranh. Ông nói cháu là chỗ dựa tinh thần, nếu không gặp được nữa, ông không chịu nổi. Chỉ nghĩ thôi đã đau lòng, nên phải ngăn ly hôn. Chỉ cần chưa ly hôn, cháu vẫn ở bên ông. Ông hỏi con trai lớn, có cách nào ngăn được không? Con trai lớn nói, đã tới nước này, khó mà ngăn nổi. Cách duy nhất là giữ Soja lại bên họ. Dù cô có tái hôn, cũng phải là người quen, để còn gặp được con. Như vậy mới giữ được cháu. Song sinh cũng không đến mức phải theo người khác chịu khổ. Ông bố chồng đã hiểu ý của con trai lớn. Ông nói với con trai lớn, ông kiên quyết không đồng ý cho hai người ở bên nhau, làm vậy sẽ bị họ hàng chê cười. Nhưng con trai lớn vẫn không bỏ ý định. Nếu Soja thật sự chọn anh, ông sẽ đuổi anh ra khỏi nhà. Ông bố chồng quay sang mắng bà mẹ chồng, xem bà sinh ra những đứa con gì thế này. Con trai lớn và Abu đúng là đồ ngốc, lại còn thích Soja. Con trai lớn hôn nhẹ lên má ông, nói rằng anh hiểu, ông cần thời gian để chấp nhận, nhưng anh thật lòng thích Soja. Chỉ cần anh ở bên Soja, song sinh sẽ ở lại bên ông bà và được chăm sóc tử tế. Nếu ông bà không đồng ý, Soja vẫn sẽ ly hôn Abu, sau đó cưới người khác. Khi ấy ông bà sẽ không gặp được cháu nữa. Ông bố chồng nói với con trai lớn, chuyện con và Soja không có gì để bàn, ta sẽ không bao giờ đồng ý. Con trai lớn nói, nếu ông không đồng ý, sau này ông sẽ không gặp được cháu nữa. Soja hỏi con trai lớn, ông bố chồng có đồng ý không? Con trai lớn nói, anh đã nói rõ tất cả, đã nói với ông, nếu không cho anh ở bên Soja, thì sẽ không gặp được cháu. Nhưng ông vẫn không đồng ý. Ông còn nói, sẽ tìm cách ngăn Soja ly hôn Abu. Soja bảo với con trai lớn nói lại với ông, cô nhất định sẽ ly hôn Abu, nếu không cho họ ở bên nhau, cô sẽ cưới người khác, khiến ông không gặp được cháu. Con trai lớn hỏi Soja, cô thật sự muốn cưới người khác sao? Soja nói, cô chỉ dọa ông bố chồng thôi, ai bảo ông cản trở họ. Cô nói với con trai lớn, muốn ông nghe theo thì phải cứng rắn hơn ông, nếu không sẽ bị ông dắt mũi. Con trai lớn nói, anh đã nói hết suy nghĩ rồi, nhưng ông vẫn không đồng ý, thà đuổi anh đi còn hơn. Soja nói sẽ tự đi gặp ông, dùng chuyện cháu để thương lượng. Con trai lớn cản lại, nói bây giờ chưa phải lúc, đột ngột công khai, ông chắc chắn không chịu nổi, cần cho ông thời gian thích nghi. Trong thời gian đó, liên tục tạo áp lực, để ông dần chấp nhận. Con trai lớn tin rằng, chẳng bao lâu nữa, ông bố chồng sẽ chấp nhận họ, và không ngăn cản nữa. Kế hoạch của con trai lớn chính là do anh vạch ra. Anh còn đảm bảo với Soja, chỉ cần làm theo kế hoạch, họ sẽ sớm ở bên nhau. Hai người bàn bạc xong, Soja ở lại trông song sinh. Con trai lớn ra gặp ông. Anh ra tới sân, thấy ông bố chồng cúi đầu lo lắng. Con trai lớn nói với ông, anh đã khuyên Soja rồi, bảo cô đừng ly hôn Abu,
Nhưng Soja không nghe. Cô không chỉ ly hôn, mà còn cưới người ông không quen, rồi mang song sinh đi xa. Khi đó ông sẽ không gặp được cháu nữa. Nói xong anh nhặt tấm thảm dưới đất, bảo ông hãy chuẩn bị tinh thần. Soja coi như đã bị ông bố chồng giám sát. Ông bố chồng ngủ ngay trước cửa phòng khách, không chỉ theo dõi Soja, mà còn giám sát cả con trai lớn, quan sát mọi hành động của họ, để ngăn hai người ở bên nhau. Ông bố chồng cũng mệt không ít. Bà mẹ chồng dậy, không thấy con trai lớn, liền hỏi Soja anh ta đi đâu. Soja nói, cô đâu có sống cùng con trai lớn, sao biết anh ta đi đâu. Bảo bà đi hỏi ông bố chồng, ông ấy biết rõ nhất. Bà mẹ chồng không hỏi thêm nữa, mà bắt đầu sai Soja làm việc. Bà bảo Soja đi lấy chăn, trải chăn dưới gốc nho, để ông bố chồng nằm nghỉ. Soja đi lấy chăn, bà mẹ chồng lẩm bẩm than thở, nói ông bố chồng vì giám sát họ, nên phải ngủ ngoài phòng khách. Đêm hơi động là không ngủ được. Các người không thương ông thì tôi thương. Soja mang chăn tới, vừa trải vừa lẩm bẩm. Cô nói ông bố chồng rảnh quá, ban ngày theo dõi còn chưa đủ, đêm cũng không buông tha, mất ngủ là đáng đời. Xem ông chịu được mấy ngày. Bà mẹ chồng mang củi ra, định nướng bánh tại đây. Bây giờ là lúc đấu trí với Soja. Bà không dám để Soja nấu ăn, sợ bị bỏ thuốc lần nữa. Dù không cho nấu ăn, nhưng việc thì giao không hết. Bà chỉ vào chăn đang phơi, bắt Soja mang lại, trải cho ông bố chồng nằm. Soja tới lấy chăn, còn cố tình trùm chăn lên đầu bà. Bà mẹ chồng muốn nổi giận, nhưng nghĩ lại thì thôi, vì trong sân chỉ có hai người, nếu đánh nhau, bà chắc chắn chịu thiệt. Soja trải chăn xong, liền gọi ông bố chồng ra. Ông lúc này mới ngồi dậy, cầm quần áo đi ra ngoài. Ông bắt Soja pha trà, nói bên ngoài mát hơn, uống trà xong sẽ ngủ ngoài này. Vì ông quá buồn ngủ. Tất cả là do Soja và con trai lớn làm ông ra nông nỗi này. Đừng quản chuyện của họ nữa. Sức khỏe ông vốn đã yếu, không chịu nổi bị hành hạ vậy. Ông đành ra ngồi lên chăn định ngủ, sờ vào thấy chăn còn ướt, lại gọi Soja, hỏi sao trải chăn ướt cho ông. Trải thế này sao ngủ được. Bắt Soja đổi chăn khác. Bà mẹ chồng bảo ông đừng gọi nữa, chăn là bà bảo trải, GI không còn chăn khô, đành dùng tạm vậy. Soja mang đồ từ bếp ra, đặt xuống rồi định đi. Bà mẹ chồng lại sai cô quét sân. Soja lấy chổi bắt đầu quét. Trong lúc quét sân, ông bố chồng hỏi, có phải Soja bảo con trai lớn ra ngoài mua đồ không? Bà mẹ chồng nghe nói con trai lớn đi mua đồ, liền cầu nhàu Soja chỉ biết ăn, làm việc thì chẳng thấy siêng năng. Soja nói, chính cô bảo con trai lớn đi mua thịt gà, NGI nào cũng không có đồ mặn ăn, cô sắp gầy đến không đi nổi rồi. Các người không mua cho tôi, chẳng lẽ bắt người ngoài mua giúp sao? Nếu không muốn ăn thịt gà thì thôi, đợi tôi nấu xong, tôi và con trai lớn ăn hết. Bà mẹ chồng nói, thịt gà cho cô ăn hết, ăn đến đau bụng cho chừa. Soja nói, đau bụng cũng chịu. Bà mẹ chồng làm xong bánh, gọi Soja mang bánh cho ông bố chồng. Soja lấy mấy quả trứng trong bếp, bảo làm trứng ốp la để bồi bổ. Bà mẹ chồng không đồng ý, nói trứng để cho song sinh ăn, bảo Soja đem cất lại. Soja mặc kệ, đặt trứng xuống đất, rồi cầm bánh đã làm xong, mang cho ông bố chồng. Soja đặt bánh xuống, chưa đợi ông ăn, cô đã bẻ một miếng, cầm lên nếm thử, rồi quay vào kho. Cô chê bánh khô quá, suýt làm rách cả miệng. LN sau nhớ làm mềm hơn. Bà mẹ chồng nói, bánh khô mới ngon, mềm thì không gọi là bánh. Soja bảo bà tránh ra, để cô làm mẫu. Bà mẹ chồng đứng dậy, Soja rắc muối vào chảo. Bà mẹ chồng hỏi, làm bánh sao lại cho muối? Soja nói không làm bánh, cô đang làm trứng ốp la. Nói xong liền đập trứng, đập hết trứng vào chảo. Bà mẹ chồng tức đến run người. Trứng trong nhà bị Soja phá sạch. Bà định ra tay dạy dỗ. Bà mẹ chồng trách Soja, sao đập hết trứng? Soja nói, trứng mua về để ăn, hơn nữa đâu phải mình cô ăn. Thấy trứng sắp cháy, bà mẹ chồng vội chỉ đạo, bảo mau xúc trứng lên, không thì uổng hết. Soja bực mình, ném luôn cái sảng, nói không ăn nữa. Bà mẹ chồng không rảnh dạy cô, vội đi cứu trứng, kẻo phí hết. Vừa làm vừa lẩm bẩm, chê Soja chỉ biết ăn, làm thì không xong. Bảo nhìn trứng trong chảo đi, cháy gần hết rồi.
Xô ra chỉ lo ăn bánh, không thèm cãi. Ba mẹ chồng loay hoay hồi lâu, cuối cùng cũng cứu được trứng. Bà để trứng cùng bánh, rồi đưa cho Xô ra, bảo mang cho ông bố chồng. Xô ra cầm trứng đi, nói họ ăn trước, không chờ bà mẹ chồng nữa. Con gái cả bị bệnh rồi, trên mặt nổi mấy nốt mụn to, không rõ nguyên nhân từ đâu. May là vợ cả phát hiện kịp thời, phát hiện khi chải tóc cho con vào buổi sáng. Lúc đó, cô kể chuyện mụn trên mặt con cho người tốt nghe. Người tốt khuyên cô nên đưa con đi kiểm tra sớm, tránh để chậm trễ. Dù sao mụn lại mọc trên mặt, cần phải chú ý, huống chi con lại là con gái, lại càng không được chủ quan. Nghe lời người tốt, vợ cả xem kỹ lại khuôn mặt con, rồi quyết định đưa đi kiểm tra. Nhưng vợ cả lo tiền không đủ, cô định đi làm thêm hôm nay, đợi kiếm đủ tiền, rồi mới đưa con đi khám. Người tốt nói, sẽ đi làm cùng vợ cả, kiếm được tiền cũng phụ giúp. Sau khi bàn xong, họ thu dọn sơ rồi xuất phát. Lần này họ vẫn đi xe của nhiếp ảnh ra tìm việc. Chắc sẽ có người thắc mắc, lần nào cũng lái xe đi làm, tiền kiếm được có đủ đổ xăng không? Người kể xin nói thế này, xăng của họ còn rẻ hơn nước của chúng ta. Nhiếp ảnh gia chở họ tới một nông trại. Xuống xe, họ đi sâu vào bên trong, gặp một người đàn ông đang làm việc. Hai người hỏi thăm, xem ông chủ có ở đây không, có cần người làm không. Người kia nói, chính ông ta là chủ nông trại, đang đợi công nhân tới, GI vẫn còn sớm. Rồi hỏi lại, họ có muốn làm không? Vợ cả trả lời, chỉ tiện đường ghé tìm việc. Người đàn ông nói, hôm nay đang cần người, việc cũng khá đơn giản, chỉ là nhổ cỏ. Nếu họ muốn làm, có thể bắt đầu ngay, lương tính theo giờ, làm nhiều hưởng nhiều. Vợ cả thấy cũng ổn, lại đang cần tiền cho con đi khám, nên bàn với người tốt rồi nhận việc. Sau đó ông chủ đưa dụng cụ, dẫn họ tới chỗ nhổ cỏ, bắt đầu làm. Vợ cả chính thức có việc nhổ cỏ. Chủ nông trại phân công công việc. Nông trại này rất rộng, cây trồng bên trong giống như khoai lang, phát triển rất tốt, cỏ dại cũng mọc tùm. Chủ trại coi trọng sức khỏe cây trồng nên không dùng thuốc trừ cỏ hóa học, mà chọn nhổ cỏ thủ công. Cách này có nhiều lợi ích, vừa tạo việc làm cho dân địa phương, vừa giúp nông sản xanh sạch hơn, ăn cũng yên tâm hơn. Sau khi sắp xếp xong, ông chủ làm mẫu cho họ, rồi bảo làm theo tiêu chuẩn đó. Ông chủ rất chu đáo. Ông nói với vợ cả, trong xưởng xa kia có nước, khát thì có thể qua uống. Dặn dò xong, ông chủ rời đi. Vợ cả và người tốt bắt đầu nhổ cỏ. Cỏ ở đây mọc rất cao, dù có dụng cụ, làm vẫn rất vất vả. Lại thêm thời tiết nóng, mới là một lúc đã mồ hôi nhễ nhại. Thời buổi này kiếm tiền đâu cũng khó, nhất là tầng lớp như họ. Ông chủ thật sự rất tốt. Ông mang nước đá tới cho họ, còn mang thêm đồ ăn vặt, đưa cho con gái cả và em gái. Ông chủ còn dặn vợ cả, thời tiết quá nóng, mệt thì phải nghỉ, đừng chỉ lo kiếm tiền, lại làm hỏng sức khỏe. Dù ở đây tính tiền theo giờ, nhưng lúc cần vẫn phải nghỉ. Sắp xếp cho vợ cả xong, ông chủ gọi người tốt tới, bảo nghỉ một chút uống nước. Ông chủ đúng là người tốt, vợ cả đi đâu cũng gặp người tốt. Vợ cả và người tốt nghỉ một lát, rồi lại tiếp tục làm việc. Ông chủ đi một vòng rồi quay lại, nói trưa nay có chuẩn bị cơm, nếu không về thì ở lại ăn. Vợ cả làm thuê bao năm, chưa từng gặp nơi lo bữa trưa. Cô nói sẽ ở lại làm tiếp, muốn làm thêm kiếm nhiều tiền. Ông chủ bảo cứ yên tâm làm, tới giờ ăn sẽ mang cơm tới. Nói xong ông chủ rời đi. Vợ cả cầm dụng cụ làm tiếp, thật sự quá tốt. Lần này vợ cả gặp đúng người tốt. Ông chủ không chỉ cho việc làm, còn nhiệt tình lo bữa trưa. Ông gọi vợ cả nghỉ tay, ăn cơm trước rồi làm tiếp. Ông chủ thật quá tốt. Đây là lần đầu tiên vợ cả được chủ cho ăn trưa, quả thật quá tuyệt.
Ông chủ mang cơm ra chỗ trống, đặt lên bao tải, tránh làm bẩn đồ ăn. Sau đó mang thùng nước tới, bảo họ ngồi đây ăn. Sắp xếp xong xuôi, ông chủ định rời đi, thấy họ còn làm, ông gọi mau ăn cơm. Vợ cả lúc này mới dừng tay, đi về phía đó. Thời tiết nắng gắt, ngồi ngoài nắng càng nóng. Họ bèn mang cơm vào bóng râm, ngồi dưới gốc cây ăn cơm. Sau đó, vợ cả múc nước cho mọi người rửa tay, rồi bắt đầu ăn. Bữa trưa rất ổn, là bánh mì với thịt gà. Bánh thì ngày nào cũng ăn, nhưng thịt gà thì lâu lắm rồi. Đối với họ đã rất quý. Ăn xong, họ không nghỉ ngơi, mà tiếp tục đi nhổ cỏ. Lúc làm việc, hai đứa trẻ cũng theo bên cạnh, may là cỏ cao. Trẻ có thể trú nắng phía dưới, vợ cả cũng yên tâm hơn, không lo con bị say nắng. Làm thêm một lúc, người tốt không chịu nổi, có dấu hiệu say nắng, nên nói với vợ cả, rồi vào chỗ dâm nghỉ. Nhiếp ảnh ra hỏi có sao không, có cần đi bác sĩ không. Người tốt nói không cần, nghỉ chút là ổn. Một lúc sau, người tốt đỡ hơn, vợ cả quyết định rời đi. Cô không muốn vì mình mà người tốt bị say nắng. Họ tới gặp ông chủ, nói lại sự việc. Ông chủ cũng xin lỗi, nói thời tiết quá nóng, may là người tốt không sao, không thì ông áy náy lắm. Nói xong, ông chủ trả tiền công, còn trả dư thêm một ít, bảo họ về nghỉ sớm, đừng cố quá.